Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với clip thứ hai trong series đồ chơi dành cho Winner X. Ở đây anh em có thể thấy mình có rất nhiều che két nước dành cho con Winner X. Đây là một món đồ chơi không thể thiếu dành cho bất cứ chiếc xe nào cũng như là Winner X, bởi vì nó sẽ có công dụng bảo vệ cho phần két nước của anh em khỏi những tác động khi anh em vận hành xe. Sẽ có những đất đá, sỏi, bụi cát hay những tia nước có thể bắn vào đây, gây ra cong méo những cánh nhôm tản nhiệt trên cát nước, gây ra việc tản nhiệt sẽ giảm đi, gây ảnh hưởng đến chiếc xe và an toàn của chiếc xe cũng như là an toàn của anh em. Chính vì thế đây là một món đồ chơi mà bất kỳ anh em biker nào khi mua xe cũng nên trang bị cho chiếc xe của mình. Đây có thể nói rằng nó là một món đồ chơi không thể thiếu trên mỗi chiếc xe. Và bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết của sản phẩm. Sản phẩm che két nước của Mô Tô Tấn Phát chúng tôi gồm có 5 màu, đó chính là đỏ, vàng, xanh, đen và bạc. Ở đây bộ bảo vệ két nước của Mô Tô Tấn Phát được thiết kế và chế tạo bằng chất liệu nhôm nguyên khối, được trải qua quy trình công nghệ cao CLC, chi tiết đến từng góc cạnh, được phủ lên là một lớp sơn cao cấp bởi công nghệ sơn iLOT của Nhật Bản, sáng bóng đến từng chi tiết. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em lắp bộ bảo vệ két nước này lên chiếc xe trong vòng một nốt nhạc rất dễ dàng, mà anh em nào có thể lắp được tại nhà với những dụng cụ đơn giản. Để lắp được bộ bảo vệ két nước dành cho Winner X lên xe, anh em không thể thiếu đó chính là bộ bảo vệ két nước của Mô Tô Tấn Phát cùng gói phụ kiện là 2 chiếc ốc inox và một cục căn. Và dụng cụ để lắp cũng rất đơn giản mà nhà anh em nào cũng có thể trang bị được, đó chính là một chiếc T10 và một lục giác 4. Đầu tiên anh em cần bóc gói phụ kiện ra. Bên trong đây sẽ có 2 con ốc bằng inox và một cục căn bằng chất liệu nhôm CLC được đánh gen thông suốt 2 đầu. Trước tiên anh em cầm dùng cục căn để nắp vào vị trí trên đây. Anh em sử dụng cục căn CLC được thông suốt gen 2 đầu, vặn vào phần gen ốc lòi ra ở trên đây. Ok, sau khi anh em đã định vị được cục căn, anh em dùng T10 để nới lỏng con ốc ra. Sau đó anh em dùng tay để tháo con ốc ra. Tiếp đến anh em sử dụng con ốc inox ngắn này và đưa trước két nước vào. Anh em lưu ý ở phần vừa rồi anh em tháo ốc ra sẽ là phần để bắt chiếc ốc dài cùng chiếc tai này vào, anh em phải để đúng chiều. Anh em cố định phần két nước này và dùng ốc để bắt vào chiếc cục căn vừa rồi đánh gen 2 đầu. Tiếp theo anh em sử dụng con ốc inox dài trong bộ ốc vít và sử dụng lục giác 4 để bắt con ốc vào cho chắc chắn là ok. Anh em cứ thế nắp vào thôi. Anh em cũng đừng quên siết chặt con ốc ở bên trên luôn. Ok, vậy là tôi đã lắp xong. Anh em có thể thấy không chỉ là bảo vệ cho phần két nước mà nó còn mang lại một vẻ đẹp cho chiếc xe với chất liệu nhôm CLC. Ở đây tôi đã chọn phần che két nước bằng màu vàng kim dấu trùng với lại phần phuộc ở đây, nên tạo lên độ tương phản cực kỳ cao, tăng thẩm mỹ cho chiếc xe. Vậy là tôi đã vừa trang bị cho con Winner X của mình bộ bảo vệ két nước rất là đẹp và cũng rất nhiều công dụng. Anh em nào cũng có thể trang bị được bộ này tại nhà, tôi dám đảm bảo là như vậy, chỉ với những dụng cụ đơn giản. Và mọi thông tin chi tiết về sản phẩm tôi sẽ để dưới phần mô tả. Chúc anh em thành công. Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.